ngày quốc khánh khắp non sông lấp lánh cờ đào. Ôi thật tự hào con cháu dòng tiên đã giữ yên bờ cõi sơn hà, nay nước nhà trơn đã vững mạnh, khi thiên đường hẳn muôn đời Việt Nam sẽ mãi ngàn lời theo đúng những lời của Bác Kinh là yêu. Ta nguyện chắc chiêu bao ân tình cao đẹp Bác đã tặng cao cho dân dân tộc không giống nổi, tự do độc lập mà đến rồi tự thở cái hồn bản độc lập biên ngôn. Cuối sớm đầu thôn giờ cũng kiều đổi mới, mừng quê hương đang tiến tới thành cường, khắp cả nẻo đường đỏ tung bay dơi anh ban mai thật rực tươi hồng. Trên những cánh đồng thì lúa vàng tiểu hạt tỏ hương thơm ngào ngạt cả phương trời, cảnh quan sắc thái tuyệt vời, ánh mắt ngạn ngời hạnh phúc bồng bừng lên. Ta sẽ làm nên một cơ ngơi vững trội với những chiến công không ngừng gian dẫu, chối lỗi tương lai xanh dai người quân, bởi đất anh hùng nhất định phải thành công. Non sông một dài nối liền, ta luôn giữ vững chủ quyền biên cương, bốn phương cuộc sống sang giàu tổ quốc vinh quang, vẻ vang nồi giống lạc hồng, mà chúng con khắc ghi trong lòng. Thế hệ hôm nay muôn đời đi tàn, công ơn Bác Hồ và các bậc tiền nhân đã xả thân vì giang sơn đất Việt. Khi chỉ ngang thật là quan liệt, trang sử sáng ngời hào hiệp lưu danh, đứng lên đấu tranh để giữ độc lập. Cách mạng mùa thu đêm về thắng lợi, tại đất Ba Đình ngày 2 tháng 9, Bác đã hào hùng đọc bản tiên ngôn, khai sinh nước Việt Nam mình. Gấp dốc tình thắm tươi, nhân dân nhớ mãi ơn.